Em ăn trứng chín nhá. Vâng, con trứng chín. Cả miếng thịt to cũng như là hầm kỹ, rồi một quả trứng nữa. Giá cũng xứng đáng. Và các bạn, chào mừng quý vị và các bạn đến với phố Thợ Nhuộm. Anh em Duy đang đi trên phố Thợ Nhuộm. Lúc này là buổi sáng ngày Chủ nhật. Thực sự cảm giác những cái ngày này đi trên phố phường thật là bình an. Những dòng xe vẫn hối hả, nhưng mà chúng ta phát hiện ra ngay là họ làm nghề gì. Bởi vì trên xe họ lúc nào cũng chở các cái hàng hóa để phục vụ về ăn uống. Nói đến ăn uống, trên con phố này thì anh thấy rằng rất là vắng vẻ em. Thì có cái gì đặc trưng ở trên con phố này không em, về món ăn? Hôm nay thì em muốn ăn một cái gì, em dẫn anh cùng khán giả đi ăn một cái gì mà nó kiểu chắc bụng tí hả? Thì trên con phố này nó có hai hàng xôi, một hàng xôi bán buổi sáng, một hàng xôi bán buổi chiều. Mà bây giờ 7 giờ sáng anh em đi ăn xôi buổi sáng trước, xôi 57 ở Thợ Nhuộm. Còn một hàng xôi nữa là hàng xôi Nguyệt bên đường kìa. Nhưng mà người ta lại chỉ bán buổi chiều tối, xôi thịt, trứng các thứ ấy. Ôi rồi. Hai quán đấy thì em thích ăn quán nào hơn, hay là gặp cái thời điểm nào để em ăn quán đấy? Anh em mình ăn xôi ở 57 này. Còn chiều đến thì ăn xôi Nguyệt. Đi trên con phố này buồn cười em nhỉ? Cái chiều từ đây mà tới Hai Bà Trưng thì lại đường một chiều khác. Đi lên lùi lên lại là hai chiều. Lại là chiều khác. Vâng. Không, đều một chiều nhưng mà hai chiều nó đi hai hướng khác nhau, giống như nó kéo giãn ra này. Xôi ngồi vỉa hè đây rồi. Cháu bắt xôi cô ơi. Được không? Em ăn gì? Xôi bà Thu. Xôi bà Thu đây. Rau trứng ạ. Trứng với thịt. Quý vị ơi. Cô có những xôi gì cô? Nhà cô có trứng, thịt, giò, chả, lạp sườn, pate. Em ăn cái gì? Dũng ăn gì em? Em ăn trứng thịt anh ấy. Trứng thịt à? Trứng thịt. Trứng thịt thì chắc bụng quá rồi. Ủa, ít xôi thôi cô ạ. Bớt đi không? Bớt đi. Ăn luôn miếng thịt này nhá. Vâng, này đó. Đấy, miếng ấy là cháu để gắn được rồi đấy. Anh lấy xôi trứng thịt được. Trứng làm đào không cô? Trứng quả, trứng ốp. Trứng này vẫn lại chín mất rồi. Đấy, trứng ốp đấy cũng được ạ. Sớm nó nhanh chín. Là kho với cả nước thịt đấy anh. Nhìn cái nước thịt kho em nhỉ, nhìn thôi mà đã nuốt nước bọt ngực rồi. Cũng là một trong những hàng xôi mà em kể với anh là xôi dã chiến cái thứ đấy. Ôi. Cho con một trứng ốp lòng đào cô, hay là trứng bình thường? Trứng lòng đào thì phải chờ một... chờ à? Nó chưa được nóng em ạ. Vâng. Con một quả trứng với lại một miếng thịt nhé. Một trứng thịt. Em ăn nhiều xôi không? Hay ít thôi? Không, vừa. Này bình thường đấy nhá. Cô có cả cái lạp sườn à? Thôi, lạp sườn thì ăn thôi. Với dưa đúng không? Có dưa, để chị vào dưa. Em ăn trứng chín nhá. Vâng, con trứng chín. Đấy rồi. Suất này của con bao nhiêu tiền đây? Suất đấy là 45.000 à, 45, dạ, dạ. Cô ơi, có hạt tiêu không cô ơi? Có em ơi. Cho xin ít hạt tiêu với. Nghĩ là ít dưa góp cô ạ. Anh ơi, mơ xin đi anh. Xin mời anh thôi. Mời em thôi.
Như là trứng anh ăn trứng gì đó. Được, cảm ơn. Làm thịt tiêu ấy. Xôi mà ăn với thịt kho tàu với cả trứng nhá, mà cho hạt tiêu vào thì thôi rồi luôn. Ít có mặt tượt. Xin mời quý vị nhá. Giờ này nữa là miếng thịt bát chỉ đấy anh. Bát chỉ kho tàu đúng không? Là mình thôi đó. Không nói nên lời đó. Ngon ghê anh ạ. Thơm nhỉ. Thịt kho rất là thơm. Cái thịt kho ở đây em thích cái thịt kho này là nó không bị bã anh ạ. Duy mời quý vị nhé. Kho ngấm nước ngon lắm. Rồi, từ vị. Hạt xôi rất là mọng luôn. Ngon, xôi đây ngon mà anh. Tuyệt vời luôn. Trứng nữa. Này, em nhìn cái miếng thịt của anh này, nó có cái sụn này, ăn mềm sụn luôn, hầm rất là kỹ. Em mới thích miếng thịt nửa nạc mỡ. Làm mì dưa cho đỡ ngấy. Chỗ này mà không có dưa cũng khó ăn mấy đấy. Ngon lắm. Trong giờ thịt đắt anh ạ. 45.000 bát thôi bằng bát phở nhỉ. Vị nhá, đừng nói là đắt vì các bạn thì giá thịt lợn ở Việt Nam bây giờ đang đắt. Nếu mà so với lại những cái quán vỉa hè tầm 10.000, 15.000 thì nó là đắt. Nhưng mà nếu mà nhìn miếng thịt này, đúng không? Thịt to mà anh. Thịt to. Cái này anh nghĩ phải hơn một lạng đúng không? Thấy không? Không đến đâu. 2 miếng một lạng được. Là miếng thịt to cũng như là hầm kỹ, rồi một quả trứng nữa. Giá cũng xứng đáng. Alo bà. Rồi đây cái thịt nạc của người ta nhá. Anh thì đem kho nhá mà không bị kiểu bứ ấy. Nó gọi là không bị kiểu bã. Ăn nó sẽ không ấy, chứ còn thịt nạc này mà bã thì không khó ăn lắm. Tôi bà này đây thì cũng phun đồ chơi với anh. Đủ hết cả trứng thì tạt sườn nha, giò chả, rồi kho nồi thịt to. Và nói đúng ra ấy, chỉ cần dưới cái nước thịt này thôi cũng đã ăn đủ vị rồi. Bình thường buổi sáng nếu mà không có nước thịt này thì ăn sẽ rất là khó thôi đúng không em? Bao nhiêu các cái tinh túy của giò chả trứng rất là khó ở đây rồi anh. Cái nước thịt này nó béo ngậy. Nước thịt người ta sẽ kho, trước khi kho thịt người ta sẽ tinh nước hàng à, rồi kho cả nước dừa các thứ ấy anh. Thì có dầu mà. Cái xôi căn bản cái gạo ở đây cũng ngon anh ạ. Gạo làm xôi này gạo nếp này ngon. Một trong những hàng xôi vỉa hè mà giá thành khá là đắt đỏ nhưng mà ngon đấy ạ. Hôm qua anh em mình bún miến rồi, phở rồi, hôm nay xôi, cháo bột mì cơm ấy quý vị. Bà ơi. Dạ. Bà bán xôi ở đây lâu chưa bà? Bán từ ngày mẹ chị bán thôi mà. Mẹ chị bán hơn 30 năm rồi. Đấy, 30 năm. Từ năm 88. Thế là bà bán cũng ở địa điểm này ạ? Mẹ chị bán ở đây luôn. Dạ. Thế là tên của bà là bà Thu ạ? Đấy là tên của mẹ chị. À dạ, vâng. Thế là chị tiếp quản quán này lâu chưa? Chị tiếp quản tầm khoảng 20 năm. 20 năm. Dạ. Ngày trước chỉ phụ mẹ chị thôi, thế xong rồi từ ngày mẹ chị mất thì mới lên bán. Mẹ chị mất tầm khoảng gần 20 năm rồi. Em rất là thích cái nước kho thịt đây chị này. Cái này là chị nấu trực tiếp ở trên nồi này à? Không, chị phải nấu ở cái nồi trong nhà sau đó mới đổ vào đây. Tại vì nếu nấu cái nồi này mình không sắp được thịt. À đấy ạ? Vâng. Thế là nước lúc nào nó cũng ngập những cái thịt với giò ở đây. Luôn luôn phải ủ nóng không ạ? Lúc nào cũng nóng mà. Ở cái nồi này nó như là nồi giữ nhiệt em ạ, nóng lắm. Ở đây món nào thì là chạy nhất hả?
Thịt là chạy nhất. Thịt nó, thịt đây ngon. Ngon mà dễ ăn. Em kết cái quả thịt ba pỉ của chị, nửa nạc nửa mỡ ngon lắm. Mà cảm giác ăn nó không sợ béo nhỉ? Kiểu là nó tiết hết ra. Đúng rồi, cái mỡ nó bị nó ra hết rồi. Tiết rồi. Chị hầm khi lâu nhà chị luộc cũng phải nếu mà làm một nồi thịt này phải mất 4-5 tiếng rồi mà. 4-5 tiếng. Ra thì mỡ nó ra hết rồi. Nó chắc là không phải canh nữa thứ nhỉ, không nó cháy hỏng hết cả nồi. Có chứ, phải canh chứ. Thế là chị thổi bằng nồi gì? Nhà chị nếu mà thổi sôi thì bếp nồi bằng ga thôi. Ừ. Còn lúc mà ra bán thì mới cho vào cái nồi điện này. Anh chồng chị là có nhiệm vụ canh nồi thịt kho ấy đúng không? Đấy là anh Giai chị. Anh Giai. Nhưng mà kho cháy phát là cắt cơm. Thế là mình đây là ở ngõ 57 hả chị? Ừ, đây nhà chị ở trong ngõ. À, trong ngõ. Đi vào đây, trong đây là khu tập thể đúng không ạ? Ừ, đông lắm. À, trên phố này chật lại đông lắm. Dạ. Chị đã bán từ 6 giờ đến 10 giờ sáng á? Ừ, nhà chị bán từ 6 giờ đến 10 giờ. Dạ. Thế là chị phải dậy rất sớm đúng không? Hay là nấu từ tối hôm trước? Không, phải dậy sớm để nấu đấy. À dạ. Ừ. Anh Giai chị phải dậy từ 4 giờ sáng để nấu. Dạ. Đi chợ chắc là họ tự mang đồ đến đúng không? Người ta mang hết đồ đến cho mình. Dạ. Con phố này thì chủ yếu là mọi người kinh doanh về mặt hàng gì chị? Ở đây thập cẩm luôn nhỉ? Thập cẩm luôn, đúng thật. Cái phố nhà chị nó cũng vắng mà. Dạ. Cái phố này bán buổi sáng, còn nhà Nguyệt kia bán buổi chiều ấy đúng không? Nhà tôi Nguyệt tiệm ngon lắm. Tôi Nguyệt đấy là chị dâu nhà chị. Đấy, chị dâu ạ. Hai vợ chồng ông ấy bán ở bên đường bên kia. Thế là đều kiểu như là món gia truyền đấy à? Bảo sao lại ngon thế hả? Thế là chị tên là gì? Chị là chị Phượng. Chị Phượng. Vâng. Thế chị đeo khẩu trang em không biết được là gọi chị hay gọi cô. Nhưng mà chắc là chị còn trẻ thôi. Vâng. Chị là người sống lâu năm trên phố này đúng không chị? Chị sinh ra lớn lên ở đây. Sinh ra ở đây luôn. Cô em ăn gì? Chả trứng. Ngon này. Từ da đến mỡ. Khi chúng ta mà cắn vào cảm giác nó dính miệng, ngậy, béo, rất ngon. Cái này ăn kèm với đĩa xôi thì không còn gì bằng. Trứng thịt lạp sườn. Nhiều lạp sườn. Nhiều nước thịt. Chị gửi bát đầy đủ này. Của em bát sau là gì? Chả thịt pate ạ. Chả thịt pate. Trà đá, sữa đậu nành em ơi. Sữa đậu nành với trà đá. 2 cốc sữa bác ơi. Vâng, em xin. Chị gửi. Thế là chị bán cả ship mang về nữa? Ừ, nhà chị ở các trang ăn uống đấy, người ta đến người ta đặt ở trên đấy. Mùa dịch bệnh thì chủ yếu là người ta mang về. Em thấy ở đây là chị có cả giò bò nữa đúng không? Có giò bò, có chả. Dạ. Giò bò, Chả, trứng, thịt. Dạ. Cả pate nữa, lạp xưởng nữa. Pate là cũng ở phía dưới. Không, pate là ăn ở ngoài. Ăn ở ngoài. Dạ. Thế này là so với cách chế biến của bà ngày xưa với chị bây giờ thì chị có biến đổi hay là khác đi không? Không, vẫn thế mà. Vẫn thế. Ừ. Dạ.
Hồi xưa bà chắc là thịt rẻ hơn thôi, hiểu không? Đúng rồi, ngày xưa thịt rẻ, bây giờ Thịt rẻ hơn rồi, bây giờ thịt đắt, giá bàn đắt 670. Mà nếu thành phẩm một miếng thịt nhà chị lên là đã, nếu mà bán đã là làm lên đã thành 20.000 một miếng thịt rồi. 20.000 tiền đấy. Dạ. Đấy là chưa kể những cái hôm mà thịt nó nhanh dừ nó mà ấy ra thì là hôm đấy bị lỗ. Kiểu như cuối buổi có những khi thịt nó nát nó hết ấy. Nếu mà mình bán chậm tay ấy, nó nát là những ngày đấy là những hôm đấy là thịt nó không còn lại. Một miếng thịt này chị tính ra là lạng 3 thịt sống. Thịt sống là lạng 3. Tại vì mình đun mấy tiếng cơ mà. Nghe chị nói thì gần như là mình không để được đến ngày hôm sau đúng không? Không, nhà chị... Bởi vì cứ hầm kiểu này thì để tới ngày hôm sau đến cuối buổi cái là nó chảy hết đúng không? À. Thì ra là ăn phải ăn gần cuối nồi nó mới ngon đấy. Cuối nồi nó mới mặn mà, hiểu không? Cuối nồi nó mới giòn. Thường là những cái ngày chủ nhật như thế này thì mọi người thường ăn từ mấy giờ chị? Là đông ấy? Từ tầm khoảng 8:30 rồi ra thì đông lắm, thì ngồi hết cả một dọc hết chỗ này. Dạ. Đông lắm. Lúc đấy thì nhưng mà những ngày này chắc là đang dịch bệnh thì cũng bán cũng chậm. Vâng. Còn những ngày bình thường chắc là tầm 7 giờ đúng không ạ? Tầm 7 giờ là mọi người đã ăn rồi, đi làm ấy, mọi người đi làm ăn đã đông rồi. Thứ bảy chủ nhật là người ta hay ăn muộn. Ăn muộn nhưng mà đến tầm khoảng 8:30 ra thì đông nghịt rồi. Đến tầm 10 giờ, cứ tầm 10 giờ là chị vãn hết khách. Đây nhà chị không bán muộn, chỉ bán đến tầm đấy thôi. Không, đấy là một cái miếu thành hoàng ở cái làng này ngày xưa mà em. Buổi sáng thời tiết như thế này mà được ăn bát xôi nóng này của chị này, rồi được ngửi cái mùi thơm hòa quyện giữa cái nồi nước thịt kho với lại xôi bốc ra, rồi tay chị thoăn thoắt lấy muôi múc từng miếng thịt, từng miếng trứng, rồi chan cái nước mắm. Chỉ nhìn quan sát thôi Duy đã thòm thèm rồi. Em kết quả nồi kho này của bà chị ấy. Kho trứng, giò, chả, thịt các thứ ngon. Ngon lắm. Ăn này được không? Hàng xôi ở các hàng xôi nhà ở Hà Nội thì người ta bán nhiều lắm. Mỗi hàng có một vẻ. Mà em đã từng dẫn anh đi mà hàng xôi ở chỗ Hàng Than rồi đúng không? Cũng kho kiểu này cũng rất ngon. Không gọi là mình không so sánh được hàng nọ cả hàng kia nhà, nhưng mà về món xôi thịt hoặc là xôi trứng thịt các thứ ấy, truyền thống như này thì ăn ở đâu cũng mình cảm thấy nó ngon là được ấy. Anh nghĩ rằng đó mới là cái điểm mà riêng biệt. Để mà nói cho quý vị biết là quán nào ngon, nó khác biệt như nào thì cũng rất là khó, bởi vì cái ẩm thực nó là cái sự cảm nhận ở cái ánh nhìn về cách chế biến, rồi xoong nồi các thứ bày biện sạch sẽ, rồi cách trò chuyện của chị chủ nữa cũng làm cho mình tăng cái cảm giác ngon đi. Cho nên là ẩm thực là ngon hay không ngon do đánh giá của từng người. Còn đối với Duy Dũng, ăn như thế nào, cảm nhận như thế nào thì mình chia sẻ như thế. Nếu quý vị có dịp thì đến với địa chỉ đó là 57 phố Thợ Nhuộm. Ở đây thì là đường một chiều quý vị nhé. Đây là chúng ta đi đến phố Hai Bà Trưng, rồi chúng ta rẽ vào phía Thợ Nhuộm cách khoảng tầm 10 số nhà. Đó, nó ở bên phía tay phải ấy, thì chúng ta tới, mà chỉ bán buổi sáng thôi nhé. Quý vị nhớ đến ăn và thưởng thức. Thực sự đối với Duy về giá nó cao, nhưng mà ăn nó là chất lượng rồi. Hy vọng trong thời gian tới bệnh dịch sẽ sớm qua, cái cuộc sống đời thường của người dân lại quay trở lại, và anh em Duy tung tăng hơn và được thoải mái hơn, cũng như là đi được nhiều nơi hơn. Quý vị nhớ ủng hộ kênh bằng cách nhấn like cũng như chia sẻ để nhiều người biết đến cái địa chỉ cũng như là những cái món ăn ngon của Hà Nội. Duy có trang Facebook Hà Nội Phố để trong phần mô tả cũng như trong cái bình luận của video. Quý vị nhớ like để đón xem những video mới nhất, và liên hệ với Duy bằng số điện thoại Duy cũng để trong đó nhé. Đây là làm món xôi, ngày mai mình sẽ lại dẫn dắt quý khán giả đi ăn thêm một món khác chẳng hạn, thấy không? Nhiều ẩm thực Hà Nội mình thì phong phú dã man luôn, ăn cái gì ăn mãi không hết. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người.